chính trong tuần. CPI tháng 6 của Mỹ tăng 9,1% so với cùng kỳ năm 2021, cao nhất từ tháng 12 năm 1981. Nhà đầu tư đang đặt cược khả năng Fed sẽ tăng lãi suất thêm 100 điểm cơ bản trong cuộc họp ngày 26-27 tháng 7. Chủ tịch Fed chi nhánh Cleveland Lottera Mester phát biểu, Fed không có lý do gì để tăng lãi suất thấp hơn 75 điểm cơ bản như tháng trước. Dự kiến cho bán chứng khoán trong phiên chiều T+2 từ ngày 29 tháng 8. Chính phủ ban hành nghị quyết về phát triển thị trường vốn an toàn, minh bạch, phấn đấu đến năm 2025, quy mô vốn hóa thị trường cổ phiếu đạt 100% GDP. Việc khẩn trương triển khai các biện pháp cần thiết để nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi cũng được chính phủ đề ra. Thống đốc Ngân hàng cho biết vẫn giữ chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng năm 2022 là 14%. Như vậy, mức tăng trưởng tín dụng 6 tháng cuối năm 2022 có thể khá thấp do 6 tháng đầu năm tăng trưởng tín dụng đã là 9,35%. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Trong tuần qua thì VN Index đã giảm trong ngày thứ Hai và sáng của ngày thứ Ba. Sau cái tin đồn là ông Phạm Nhật Vượng đã bị cấm xuất cảnh. Tuy nhiên thì sau đó khi mà Bộ Công an đã bác tin đồn này và bắt một số đối tượng liên quan thì thị trường đã có sự hồi phục trong 3 ngày còn lại. Bất chấp bối cảnh là thị trường đã đối mặt với rất là nhiều tin xấu trong 3 ngày còn lại. Ví dụ như là lạm phát tại Mỹ thì tăng vượt dự báo, thị trường chứng khoán Mỹ giảm và Fed có thể tăng lãi suất thêm tới 1% thay vì tăng 0,75% như dự báo trước đó. Hay là nền kinh tế châu Âu thì suy giảm và đồng euro đã giảm mạnh so với đồng USD thấp nhất trong vòng hơn 20 năm qua. Đóng cửa tuần, VN Index vẫn tăng 8 điểm, tương đương với mức tăng là 0,7%. Dẫn dắt cho đà hồi phục trong tuần qua đến từ nhóm chứng khoán sau thông tin là sẽ áp dụng việc bán chứng khoán ngay trong phiên chiều T+2 từ ngày 29 tháng 8. Ngoài ra thì các nhóm cổ phiếu thép, xây dựng, dầu khí thì cũng tăng điểm khá tốt. Nhóm ngân hàng chỉ tăng nhẹ, chủ yếu là đóng vai trò dẫn dắt chỉ số. Ở chiều ngược lại thì nhóm bán lẻ giảm mạnh nhất, đặc biệt là cổ phiếu Thế giới di động, sau thông tin là Thế giới di động đã phải đóng cửa rất là nhiều cửa hàng bách hóa xanh trong quý 2. Đặc biệt trong tuần qua thì có lẽ phải nhắc đến hai cổ phiếu là VIX và Vinhome. Giá của hai cổ phiếu này đã giảm rất là mạnh trong suốt cả ngày giao dịch nhưng đều được đẩy lên giá tham chiếu trong phiên ATC. Thanh khoản vẫn tiếp tục giảm 2,7% so với tuần trước đó. Trong đó thì có nhiều nhóm ngành có thanh khoản giảm sâu từ 30 đến 40% như là công nghệ, dịch vụ tiêu dùng và dầu khí. Nhóm ngành có thanh khoản tăng mạnh nhất thuộc về nhóm bất động sản và chứng khoán. Vâng, vậy không biết là khối ngoại tuần qua giao dịch như thế nào và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào thưa anh Hoàng? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục bán dòng và giá trị bán dòng cũng vẫn tiếp tục khá là lớn ở mức là 1.184 tỷ. Các mã được mua nhiều là Vinamilk và Thế giới di động. Trong khi đó thì các mã bị bán ra nhiều là quỹ ETF VN Diamond, SSI, Vinhome, Đất Xanh, VND, Vietcombank, VIX và Đạm Phú Mỹ. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng giảm 17 điểm cơ bản về mức là 0,71%. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm không thay đổi, giữ nguyên ở mức là 2,5% một năm. Tỷ giá thì tiếp tục tăng 40 đồng lên mức là 23.220 đồng và 23.530 đồng cho chiều mua và bán. Ngoài ra thì tỷ giá tại thị trường chợ đen cũng tăng mạnh, vượt mức là 24.000, cụ thể là 24.280 đồng và 24.410 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh Hoàng? Tuần này thì sẽ là tâm điểm của mùa báo cáo tài chính quý 2. Trong đó thì ngày 20 tháng 7 tới sẽ là hạn cuối lần đầu để các doanh nghiệp nộp báo cáo tài chính quý 2. Trong tuần trước thì đã có một số doanh nghiệp đưa ra những cái kết quả kinh doanh sơ bộ cho quý 2 rồi. Tuy nhiên thì theo mình, do những cái rủi ro trên thị trường quốc tế như là lạm phát tại Mỹ, thị trường chứng khoán Mỹ hay là giá dầu mà đa phần nhà đầu tư vẫn chưa chú ý đến kết quả kinh doanh và cái yếu tố cơ bản của doanh nghiệp. Tuy nhiên thì trong tuần này khi mà các cái rủi ro nó đã đi qua thì theo mình các yếu tố về kết quả kinh doanh và yếu tố cơ bản sẽ dần được các nhà đầu tư chú ý đến hơn. Vâng ạ, vậy không biết là với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường ở hiện tại sẽ như thế nào ạ? Cá nhân chúng tôi cho rằng thị trường ở thời điểm hiện tại đang có những cái dấu hiệu cho thấy là miễn nhiễm dần với các tin xấu rồi. Thứ nhất là vào ngày thứ Năm khi mà thị trường tràn ngập các tin xấu về việc lạm phát tại Mỹ tăng 9,1%, cao hơn mức dự báo trước đó,
hay là thị trường chứng khoán Mỹ giảm điểm và khả năng Fed tăng lãi suất thêm tới 1%, cao hơn mức dự báo trước đó là 0,75%, thì thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn tăng điểm. Và quan trọng nhất là theo quan sát của chúng tôi vào ngày đó thì cái áp lực bán đã rất là thấp rồi, cho thấy rằng tâm lý của nhà đầu tư đã dần ổn định với các tin xấu rồi. Họ không còn bị hoang mang và hoảng loạn bán ra cổ phiếu của mình bằng mọi giá nữa. Và điểm thứ hai là thị trường Dow Jones từ khoảng đầu tháng 4 đến nay đã là rơi vào khoảng tầm hơn 3 tháng rồi. Và đây là quãng thời gian hợp lý để xác nhận cho cái nhận định vừa rồi của chúng tôi, đó là tâm lý nhà đầu tư hiện tại thì đã tương đối là ổn định với các tin xấu rồi. Giống như cách mà mình hay nói vui với các anh em môi giới ở đây ấy, là khi mà chúng ta ngồi chịu đòn từ người khác ấy, thì ban đầu chúng ta còn bị đau và chúng ta còn sợ hãi và bỏ chạy. Khi mà chúng ta dần quen với các cơn đau rồi thì chúng ta ngồi đây, cho anh em muốn làm gì làm ở đây. Tôi ngồi đây, các ông muốn làm gì tôi làm. Vâng, như vậy là anh vừa nhận định là thị trường đã miễn nhiễm với các tin xấu rồi đúng không ạ? Vậy thì anh có thể cho nhận định chi tiết hơn về con sóng hồi lần này được không ạ? Ví dụ như là nó sẽ hồi đến vùng nào và thời gian hồi là khoảng bao lâu ạ? Theo mình thì trước hết cần phải làm rõ một điều, đó là cái giai đoạn mà dòng tiền lớn, dòng tiền giá rẻ thì đã qua rồi. Các con sóng sau đây trong vòng khoảng 1,5 năm tới thì đều là các con sóng hồi thôi. Hoặc là có thể nói là thị trường đang đi ngang trong một cái biên độ to nào đó thôi. Còn để mà chúng ta kỳ vọng vào một con sóng lớn như là năm 2000 hay là 2001 thì gần như chắc chắn là không thể trong vòng ít nhất là 1,5 năm tới nữa rồi. Phải làm rõ điều này để chúng ta giảm bớt các cái kỳ vọng của chúng ta xuống và tập trung hơn vào việc tìm những cái điểm ra vào hợp lý trong trung hạn từ 2 đến 3 tháng thôi. Còn để trả lời cụ thể hơn câu hỏi của Nga ấy, thì theo mình chúng ta cùng nhìn lại cái con sóng hồi lớn nhất của năm 2018. Thì trong năm 2018 ấy, mặc dù trải qua nhiều rung lắc trong quá trình hồi phục, tuy nhiên thì VN Index vẫn hồi phục từ đáy lên đến gần vùng đỉnh cũ lớn trước đó, và cái thời gian hồi kéo dài khoảng tầm 2,5 tháng. Về Dow Jones ở hiện tại thì chúng tôi nhận thấy có một cái nét tương đồng rất lớn so với năm 2018. Về lý do giảm thì cũng có chung một lý do, đó là Fed tăng lãi suất, và về cách thị trường giảm cũng có một nét tương đồng khá lớn. Tất nhiên là cái mức giảm của 2 năm thì nó cũng có cái sự khác biệt đôi chút. Và do đó thì nhìn lại quá khứ của năm 2018 thì chúng tôi cho rằng con sóng hồi ở thời điểm hiện tại sẽ về lại vùng khoảng 1.300 điểm và thời gian hồi sẽ kéo dài trong khoảng tầm 2 đến 3 tháng tới. Vâng ạ, và một câu hỏi cuối cùng ạ. Theo anh thì tuần này thị trường sẽ diễn biến như thế nào và nhà đầu tư thì cần phải làm gì ạ? Trong tuần này thì VN Index sẽ va phải đường trendline rất là mạnh để xác định là đã qua cái xu hướng downtrend. Và kể cả trong trường hợp là đã qua được cái đường trendline này thì ngay sau đó thì VN Index sẽ tiếp tục va chạm phải với cái đường kháng cự khá là mạnh, mốc kháng cự tâm lý tại 1.200 điểm. Thì nói tóm lại là cái ngưỡng kháng cự trong tuần này sẽ khá lớn và chúng tôi cho rằng sẽ khó có thể qua ngay được. Do đó nếu VN Index có đi ngang trong biên độ hẹp hoặc là trong trường hợp xấu nhất là giảm nhẹ về đến vùng khoảng 1.160 điểm đến 1.170 điểm thì cũng là hết sức bình thường và không ảnh hưởng gì đến những cái nhận định trong trung hạn từ 2 đến 3 tháng của chúng tôi cả. Còn hành động như thế nào thì nó cũng tùy thuộc vào phong cách trading của từng nhà đầu tư thôi. Với một số nhà đầu tư thích cái phương pháp đó là mua và nắm giữ thì theo chúng tôi vẫn có thể tiếp tục mua và nắm giữ. Còn với một số nhà đầu tư thích trading T cộng cho có cảm giác thì theo chúng tôi nhà đầu tư có thể bán ra trong khi thị trường tăng điểm về các cái vùng kháng cự và canh mua lại khi mà thị trường điều chỉnh. Và ngược lại, một số nhà đầu tư nào vẫn còn đang cầm tiền và chưa có hàng thì theo chúng tôi vẫn có thể tiếp tục mua vào trong các cái nhịp điều chỉnh giảm của thị trường. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.